Em xin giới thiệu, đây là cặp lo lẻ model là Ongo V77. Lo này bát là 13 cm, công suất là 140W trên cặp lo trep đơm. Chiều cao của lo là 27.5 cm, chiều ngang cả hai lo là 32 cm. Cặp lo rất là nặng, so với những cặp lo mini thông thường thì nó sẽ nặng gấp đôi nha. Vì sao nó nặng như vậy? Đầu tiên là do thiết kế của thùng lo nó dày dặn, chất lượng hơn nhiều, do Ongo là một thương hiệu dòng cao hơn so với những model còn lại. Cái thứ hai nữa là củ từ của cái củ bát đó, nó nặng to, nó xịn hơn rất là nhiều, nên nội cái riêng bản thân cái củ lo nó đã nặng chất lượng hơn rồi thì nó tổng thể nó kéo theo cả bộ đo như vậy thì nó sẽ đậm hơn, nặng hơn, đánh lực hơn và hậu rất là sâu. Đây thùng lo làm rất là sâu. Thì phía sau nè, nó có cái vách nó xấu nhẹ phía trên này nha. Còn cái lo bên đây thì đẹp. Hai cái lo thì một cái đẹp ở mặt sau, một cái thì nó dãnh nhẹ ở mặt sau, một cái đẹp, một cái xấu. V77 70W một thùng, 140W trên cặp lo, trở kháng của lo là 6 ohm. Đây là cặp lo mini bát 13 cm, nên mình ghép với amply mini hoặc amply xây chung dòng Intech cũng được. Công suất của amply xây chung hoặc là amply mini thì từ 100W đảo về giúp em. Bên em xíu hàng toàn quốc qua bưu điện, các anh nhận hàng tại nhà. Mua cặp lo này thì liên hệ 0931008099 để em tư vấn và chốt hàng. Đây cũng là số Zalo bên em nha. Vào Zalo em sẽ gửi hình ảnh chi tiết cho các anh tham khảo. Địa chỉ bên em là 274 Lý Thái Tổ, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang. Em ship hàng toàn quốc qua bưu điện. Ship code thì cọc trước giúp em 500.000, nhận hàng thanh toán số tiền còn lại và phí ship cho bưu điện. Bên em bán hàng không bao ship. Lưới lo thì đầy đủ nha. Này thiệt nó có đủ lưới lo. Bây giờ mình nghe thêm một đoạn nhạc vàng qua tiếng hát ca sĩ Trường Vũ rồi em xin kết thúc luôn lý test. Cách nào mua hàng cứ liên hệ số điện thoại và địa chỉ trên bài đăng giúp em. Rồi em nhé, đường em cứ vui, đừng về bên gác chợ để mặc tôi với đời. Em đi thật phăng để quên chuyện ngày qua, ở đây dù mưa gió một mình tôi sẽ đi qua. Tôi đi tìm bôi xóa hình em mắt tôi, lời nào hai đứa nguyện và tìm quên kỷ niệm. Men cay từng đêm cùng chỉ đầy đọa thêm tình nhân hỡi, trừ xin giả nhân tình.